Hey, chào các bạn, đã quay lại Tính Cali. Thì bữa nay mình có một anh rất là vui. Thì muốn chia sẻ cho các bạn là ông anh mình hát một bài là Áo Em Chưa Mặc Một Lần. Thì muốn tặng cho các bạn trên YouTube nha. Ok, mời các bạn sẽ đón xem. Dạ anh chú mày, dạ. Hát bài gì anh chú mày? Dạ, hả? Anh Áo Em Chưa Mặc Một Lần về cho mấy tụi bạn em đây, fan đây. Tặng cho một người bạn. Tôi với nàng hai đứa người yêu, tha thiết từ đây cho đến ngày bạc đầu. Để giáo ước tôi cho nàn nhắn cưới, em cũng tặng tôi căng hồng thiêu cành hoa. Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao phan, tay chẳng cùng nhau, hai đứa dệt mong vàn. Ngày hôn lễ không đổi châu báu, mơ ước một đôi áo thiêu để nhớ duyên đầu. Ngờ đâu dây đứng lìa đà, nhưng nụ hôn chưa vừa đã giàu chiếc con, vội đi bỏ đôi áo mới. Ai mặc bây giờ em ơi? Tôi thân thơ hạnh không gieo, thương quá là thì nắng ngả về. Nhìn đôi áo đôi thương về thì vâng, nhớ vẫn còn thấy em mặc lễ tơ. Hey man, this is a bit me style, you know what I'm saying? What I talk to you fool? Let me sing, alright? Tôi vốn nghèo, em cũng chẳng cao sang, tay chẳng cùng nhau, hai đứa dệt mong vàng. Ngày hôn lễ tôi cũng đổi châu bầu, mơ ước một đôi áo thiêu để nhớ duyên đầu.
ngờ đâu xây đất địa đàng, nụ hoa chưa thắm vội tàn. Chưa vui đã giàu chiếc bồi đi bỏ đôi áo ai mặc bây giờ em. Tôi thẫn thờ nghe tiếng hàn thông thương quá là khi nắng ngả về nhìn đôi áo tôi thương về di vong nhớ vẫn còn chỗ thấy em mặt lẻ tơ nhìn đôi áo tôi thương về nhớ vẫn còn chớ thấy em mặc lễ tớ nhìn đôi áo tôi thương về nhớ vẫn còn chớ thấy em mật lợi. Đây là Vietnamese. I am the Vietnamese. Con rồng cháu tiên tuy hãy bởi nhạc này tặng cho anh em. Hope the world. I wish you guys the best of the West, guys. I love you.